thị trường bất động sản Việt Nam những tháng cuối năm 2025 như nổi sóng. Không phải bởi một cơn sốt giá nào mới, mà là vì những con chữ lạnh lùng trong bản dự thảo nghị định sửa đổi vừa được Bộ Xây dựng công bố. Giữa bối cảnh thị trường đang chật vật hồi phục sau chu kỳ dài đóng băng, hai thông tin liên tiếp khiến giới đầu tư giật mình, tăng mức phạt cho các sàn giao dịch vi phạm lên gần nửa tỷ đồng và đề xuất đánh thuế thật nặng vào những người mua đi bán lại nhà đất nhiều lần, tức nhóm đầu cơ lướt sóng. Hai động thái này giống như cơn bão thuế đang dần hình thành ngoài khơi, chuẩn bị đổ bộ vào thị trường vốn đã quá quen với những cơn sóng đầu cơ, và câu hỏi đặt ra là ai sẽ trụ vững, ai sẽ rút lui khỏi cuộc chơi. Từ nhiều năm nay, thị trường bất động sản Việt Nam vẫn tồn tại một nghịch lý, giá nhà tăng nhanh hơn thu nhập của người dân. Trong khi hàng loạt sàn giao dịch mọc lên như nấm, nhiều môi giới viên chỉ qua một khóa học ngắn hạn đã tự tin tư vấn hàng tỷ đồng giao dịch. Cái gọi là tính chuyên nghiệp, vốn là nền móng của một thị trường minh bạch, lại trở thành điều xa xỉ. Theo khảo sát của Viện Nghiên cứu Bất động sản Việt Nam, có đến gần 89% môi giới đang hành nghề mà không có chứng chỉ hợp lệ. Tại thành phố Hồ Chí Minh, hơn 30.000 người làm nghề môi giới, nhưng chỉ khoảng 3.200 người có chứng chỉ hành nghề đúng quy định, tức chưa đến 11%. Con số này ở Hà Nội cũng chỉ đạt 12%. Những môi giới chui, sàn ảo, cò đất tự phát đã và đang làm méo mó thị trường, tạo ra những cơn sốt ảo, đẩy giá lên trời rồi bỏ mặc người mua thật chịu hậu quả. Vâng, và để không bỏ lỡ những phân tích chuyên sâu, gần gũi và thiết thực như thế này, quý vị và các bạn đừng quên đăng ký kênh web Giáo dục TV, bật chuông thông báo ngay bây giờ. Chỉ một cú nhấp chuột thôi, quý vị và các bạn sẽ luôn đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình cập nhật kiến thức về luật đất đai và đầu tư bất động sản. Chính trong bối cảnh ấy, Bộ Xây dựng đưa ra dự thảo sửa đổi Nghị định 16 văn bản, được xem là gậy phép siết lại toàn bộ hoạt động giao dịch. Lần đầu tiên, mức xử phạt với các sàn giao dịch và cá nhân môi giới không đủ điều kiện hành nghề được đề xuất tăng gấp 2 đến 4 lần. Cụ thể, sàn giao dịch bất động sản sẽ bị phạt từ 200 đến 400 triệu đồng nếu hoạt động không phép hoặc ký hợp đồng với môi giới không đủ điều kiện hành nghề. Nếu sàn đưa bất động sản chưa đủ điều kiện kinh doanh lên giao dịch, mức phạt có thể lên tới 400 đến 600 triệu đồng, tương đương gần nửa tỷ đồng. Ngoài phạt tiền, còn có biện pháp đình chỉ hoạt động 3 đến 6 tháng, thậm chí buộc phải nộp lại số lợi bất hợp pháp. Với cá nhân môi giới, mức phạt 40 đến 60 triệu đồng sẽ đi kèm yêu cầu công khai quy trình hoạt động, thay thế người quản lý không đủ năng lực, niêm yết thông tin và báo cáo định kỳ cho cơ quan quản lý. Con số tưởng chừng khô khan này thực ra mang ý nghĩa biểu tượng. Lần đầu tiên, chính sách đánh trực diện vào tâm điểm yếu của thị trường, nghề môi giới thiếu chuyên nghiệp. Trong suốt hơn một thập kỷ, nghề này phát triển theo kiểu ai cũng có thể làm được. Không ít người từ nhân viên bán hàng, giáo viên, thậm chí sinh viên mới ra trường, sau vài buổi học cấp tốc đã trở thành chuyên viên tư vấn đầu tư. Các trung tâm đào tạo mọc lên như nấm, cấp chứng chỉ tràn lan, thậm chí chỉ cần nộp tiền là có bằng. Nhiều dự án được môi giới thổi phồng, dựng lên những câu chuyện sắp quy hoạch, sắp có metro, sắp mở đường, biến đất nông nghiệp thành đất vàng chỉ sau vài bài đăng trên mạng xã hội. Khi giá nhà bị đẩy lên phi lý, người mua thật không còn cơ hội, còn giới đầu cơ ung dung chốt lời. Đó là lý do tại sao chỉ cần một động thái mạnh tay của Bộ Xây dựng, hàng loạt sàn và cá nhân cảm thấy rét run. Nhưng bão thuế không chỉ dừng ở câu chuyện môi giới. Trên nghị trường, một cuộc thảo luận khác cũng đang nóng không kém, thuế đối với người mua đi bán lại, nhà đất, nhóm vốn chiếm tỷ trọng lớn trong các đợt sốt đất vừa qua. Giáo sư Hoàng Văn Cường, đại biểu Quốc hội đoàn Hà Nội, cho rằng không thể duy trì mức thuế 2% như hiện nay cho cả người ở thật và người đầu cơ. Ông đưa ra ví dụ, một người có duy nhất một căn nhà, bán đi để đổi chỗ ở, vẫn phải nộp thuế thu nhập cá nhân 2% trên giá bán, cộng thêm 0,5% lệ phí trước bạ. Trong khi đó, người có tiền mua đất chờ quy hoạch, chờ sốt, bán đi trong vài tháng cũng chỉ chịu đúng mức thuế ấy. Như vậy là bất công, ông nói, người đầu cơ và người ở thật không thể đứng cùng một hàng thuế. Đề xuất của ông Cường nhận được sự đồng tình của nhiều đại biểu khác, trong đó có bà Trần Kim Yến, thành phố Hồ Chí Minh, người nhấn mạnh rằng phải tách bạch rõ ràng hai nhóm đối tượng, nếu không, người ở thật sẽ tiếp tục gánh thêm chi phí mà lẽ ra chỉ người đầu cơ mới phải chịu. Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng từng nhiều lần chỉ đạo xây dựng chính sách thuế hợp lý nhằm ngăn chặn tình trạng đầu cơ, thổi giá, chào bán vượt xa giá trị thật. Đây không còn là câu chuyện kỹ thuật mà là định hướng vĩ mô, một cuộc đại phẫu để đưa thị trường trở về giá trị thật. Nhìn ra thế giới, nhiều quốc gia đã đi trước Việt Nam trong việc áp thuế cao với đầu cơ. Ở Hàn Quốc, nếu bán nhà trong vòng 1 năm, bạn có thể phải nộp tới 70% lợi nhuận cho nhà nước. Tại Singapore,
Người lướt sóng trong năm đầu tiên phải chịu thuế 100% phần chênh lệch. Trung Quốc thì đánh thuế theo bậc thời gian nắm giữ, càng bán sớm, thuế càng cao. Các chính sách này đều có chung một mục tiêu, khiến đầu cơ trở nên kém hấp dẫn, còn người có nhu cầu ở thật được khuyến khích. Khi giao dịch vì ở thật chiếm đa số, giá nhà mới ổn định, dòng tiền mới chảy đúng chỗ. Việt Nam đang ở ngưỡng cửa của bước đi đó. Cũng giống như mọi cơn bão, bão thuế này mang theo sự sợ hãi ban đầu, nhưng lại chứa đựng mầm mống của sự tái sinh. Những sàn giao dịch không phép, những môi giới chui, những nhà đầu cơ chuyên lướt trong vài tháng rồi rút, có thể sẽ phải rời khỏi thị trường. Nhưng chính sự rút lui ấy lại là dấu hiệu lành mạnh. Thị trường nào cũng cần một cơ chế sàng lọc, và sau mỗi cơn bão, những ai còn trụ lại sẽ mạnh hơn, chuyên nghiệp hơn. Các doanh nghiệp phát triển dự án bài bản, có pháp lý rõ ràng, sẽ được lợi vì không còn bị cạnh tranh không lành mạnh. Người mua thật, nhóm từng bị thiệt thòi nhất, giờ có thể an tâm hơn khi bước vào các giao dịch minh bạch, có môi giới, có chứng chỉ, có sàn được cấp phép, có dữ liệu kiểm chứng. Tuy nhiên, trong ngắn hạn, cơn bão này chắc chắn sẽ tạo ra một cú sốc. Khi siết chứng chỉ, hàng nghìn môi giới có thể mất việc, nhiều sàn nhỏ phải đóng cửa. Lượng giao dịch sẽ giảm trong vài tháng, giá có thể điều chỉnh nhẹ ở những khu vực từng bị thổi quá cao. Một số nhà đầu tư lướt sóng sẽ bán tháo để thoát hàng trước khi chính sách có hiệu lực. Nhưng đó là giai đoạn tất yếu của một thị trường đang tự điều chỉnh. Không thể có thị trường bền vững nếu không chịu qua những cơn đau ngắn hạn. Cũng giống như cơ thể phải sốt để tiêu diệt virus, thị trường phải sốt thuế để đào thải phần mỡ đầu cơ. Khi lớp cò chui biến mất, dòng tiền thông minh sẽ tìm về nơi an toàn và có giá trị thực, bất động sản cho thuê, dự án pháp lý minh bạch, khu đô thị hoàn chỉnh hạ tầng, hoặc nhà ở phục vụ nhu cầu ở thật. Lúc đó, lợi nhuận không còn đến từ chênh lệch giá ngắn hạn, mà đến từ dòng tiền bền vững. Đó là bước chuyển từ đầu cơ sang tích sản, từ sóng sang giá trị. Nếu chính sách được thực thi nhất quán, đến năm 2030, Việt Nam hoàn toàn có thể đạt được những mục tiêu mà nhiều quốc gia đã làm được. 100% môi giới có chứng chỉ hành nghề, các sàn giao dịch có hệ thống lưu trữ hồ sơ, công khai quy trình hoạt động, dữ liệu đất đai được số hóa và liên thông, cơ quan quản lý có thể theo dõi từng giao dịch, từng khoản thuế trong thời gian thực. Khi đó, việc mua bán nhà đất sẽ không còn là cuộc chơi may rủi, mà là một hoạt động minh bạch, được quản lý như bất kỳ thị trường tài chính nào khác. Đáng chú ý, xu hướng này còn kéo theo một thay đổi lớn trong tâm lý xã hội. Nhiều năm qua, người Việt có thói quen xem bất động sản là kênh giữ tiền an toàn nhất, nhưng phần lớn lại mang tính đầu cơ, mua để chờ giá tăng, không khai thác giá trị sử dụng. Khi thuế cao được áp dụng, việc ôm đất chờ thời sẽ không còn hiệu quả. Nhà đầu tư buộc phải tính toán lại, hoặc cho thuê để tạo dòng tiền, hoặc phát triển giá trị sử dụng thực tế. Thị trường sẽ dịch chuyển dần về phía tích sản thực, giống như cách các quỹ đầu tư lớn trên thế giới vận hành. Bất động sản sẽ trở lại đúng vai trò của nó, một tài sản có giá trị sử dụng và sinh lời dài hạn, không phải công cụ lướt sóng. Từ góc nhìn người dân, chính sách này còn mang ý nghĩa xã hội rõ rệt. Khi giá nhà bị đẩy lên bởi đầu cơ, giấc mơ an cư của hàng triệu người trở nên xa vời. Giờ đây, khi nhà nước chủ động tách bạch giữa người đầu cơ và người ở thật, cơ hội mua nhà có thể quay lại với tầng lớp trung lưu. Thị trường căn hộ trung cấp, vốn bị bỏ quên vì lợi nhuận thấp, sẽ được hồi sinh. Doanh nghiệp phát triển dự án có thể tập trung vào sản phẩm phục vụ nhu cầu thật, thay vì chạy theo sóng giá đất. Một thị trường mà người dân có thể mua nhà để sống, doanh nghiệp có thể bán nhà đúng giá trị, nhà đầu tư có thể kiếm lời bền vững, đó chính là thị trường lành mạnh mà ai cũng mong đợi. Dĩ nhiên, con đường này không dễ. Mọi thay đổi đều có phản ứng ngược. Sẽ có những tiếng nói phản đối, cho rằng thuế cao làm giảm thanh khoản, khiến thị trường đóng băng tạm thời. Sẽ có người than rằng quy định quá khắt khe, làm khó doanh nghiệp nhỏ. Nhưng nếu nhìn xa hơn, chính những rào cản ấy là bước đệm để tái tạo niềm tin. Thị trường bất động sản Việt Nam đã trải qua quá nhiều cơn sốt ảo, quá nhiều nỗi lo bong bóng vỡ. Đã đến lúc phải chọn giữa tăng trưởng nóng và phát triển bền vững. Bão thuế không phải là cơn bão hủy diệt, mà là trận mưa lớn rửa sạch lớp bụi mờ của lòng tham. Giữa cơn gió mạnh, những cây yếu sẽ gãy, nhưng những cây khỏe sẽ bén rễ sâu hơn. Các sàn uy tín, môi giới có chuyên môn, nhà đầu tư hiểu luật, doanh nghiệp minh bạch sẽ đứng vững. Họ không coi thuế là rào cản, mà là cơ chế bảo vệ chính mình khỏi những rủi ro hệ thống. Một thị trường minh bạch nghĩa là rủi ro giảm, niềm tin tăng, chi phí vốn thấp hơn. Nhà đầu tư dài hạn sẽ được lợi từ chính sự ổn định đó. Và trong dài hạn, đó mới là giá trị bền vững thật sự của cơn bão thuế này. Nhìn từ góc độ rộng hơn,
động thái của Bộ Xây dựng và các cơ quan quản lý là bước đi cần thiết trong tiến trình chuyển đổi mô hình kinh tế Việt Nam từ nền kinh tế dựa vào tài sản sang nền kinh tế dựa vào sản xuất, sáng tạo và giá trị thực. Khi đầu cơ đất đai không còn là kênh làm giàu dễ dàng, dòng tiền sẽ phải chảy sang khu vực sản xuất, công nghệ, năng lượng tái tạo và hạ tầng. Nói cách khác, bão thuế trong bất động sản có thể là cơn gió đẩy cả nền kinh tế sang hướng lành mạnh hơn. Và khi ấy, chúng ta sẽ thấy lại hình ảnh một thị trường bất động sản trưởng thành, nơi giá nhà không tăng vì tin đồn, mà tăng vì giá trị sống thật sự, nơi môi giới không chỉ là người chốt đơn, mà là người tư vấn tài sản, nơi sàn giao dịch không chỉ là chỗ đăng tin bán, mà là tổ chức được kiểm toán, có trách nhiệm pháp lý với khách hàng. Đó là viễn cảnh không xa, miễn là chúng ta dám đi qua cơn bão. Bão thuế đang đến gần, mang theo sự lo lắng của những kẻ quen sống bằng chênh lệch, nhưng cũng mang đến hy vọng cho những ai sống bằng giá trị thật. Có thể vài tháng tới, thị trường sẽ lặng sóng, giao dịch ít đi, nhưng sau đó, khi mưa qua, bầu trời sẽ trong hơn, và mỗi viên gạch được đặt xuống sẽ mang giá trị bền vững hơn. Bởi sau mỗi cơn bão, chỉ những người biết bám rễ mới có thể trụ vững. Và cũng sau mỗi cơn bão, thị trường lại có cơ hội tái sinh. Nếu bạn thấy thông tin này hữu ích, hãy cho mình xin một like nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.